Đã đôi lần đến với Huế mộng mơ, tôi ôm ấp một tình yêu dịu ngọt. Vẻ đẹp Huế chẳng nơi nào có được, nét dịu dàng pha lẫn trầm tư. Huế từ lâu đã đi vào thơ ca, vào lòng người. Nơi đây từng là kinh đô của triều Nguyễn, triều đại phong kiến cuối cùng của dân tộc Việt Nam, kéo dài hơn 140 năm. Những vua chúa nhà Nguyễn đã xây dựng cơ đồ nguy nga, để lại dấu ấn sâu đậm trên mảnh đất này. Sau khi chứng kiến Trịnh Kiểm sát hại anh trai của mình, thì Nguyễn Hoàng tìm gặp cụ Trạng Tình Nguyễn Vĩnh Khiêm. Cụ mới cho một cái câu thơ: Hoành sơn nhắc đái, vạn đại dung thân. Hoành sơn tức là đèo ngang ở tại Hà Tĩnh đó mấy bạn. Thì Nguyễn Hoàng mới tìm gặp chị dâu của mình, nhờ chị nói chuyện với anh rể là Trịnh Kiểm cho mình vào trấn giữ vùng đất Thuận Hóa, tức là vùng Bình Trị Thiên giống như bây giờ. Không ai biết chính xác cái tên Huế được đặt từ bao giờ, nhưng theo các nhà nghiên cứu, nó bắt nguồn từ địa danh Thuận Hóa, được vua Trần Anh Tông đặt tên vào năm 1307, sau khi nhận hai châu Ô và châu Lý từ vua Chế Măng của Chiêm Thành làm sính lễ cưới công chúa Huyền Trân. Thuận nghĩa là êm xuôi, thuận lợi. Hóa nghĩa là biến đổi, cải hóa. Qua hàng thế kỷ, tên Thuận Hóa được dân chúng gọi tắt thành Hóa, rồi biến âm từ Hóa thành Huế, một hiện tượng ngữ âm quen thuộc trong tiếng Việt, giống như hòa đôi khi đọc thành Huề. Huế, cố đô của Đại Việt xưa, nơi lưu giữ hàng trăm di tích lịch sử, văn hóa quý giá, từ đại nội tráng lệ, hệ thống lăng tẩm các vua Nguyễn đến nhã nhạc cung đình, mộc bản triều Nguyễn, tất cả đều được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Bên cạnh giá trị lịch sử, Huế còn mang vẻ đẹp mộng mơ riêng biệt mà chẳng nơi nào sánh được. Dòng Hương Giang lững lờ trôi, núi Ngự Bình hùng vĩ làm nền, chùa Thiên Mụ cổ kính trên đồi cao, và những con phố rợp bóng phượng vĩ, hàng thông xanh mướt. Đây là cái con đường sát với cái hoàng thành Huế đây mấy bạn. Cái này gọi là đại nội, thì đại nội sẽ gồm hai khu. Khu phía ngoài này ấy, thì gọi là hoàng thành, còn phía trong ấy là gọi là Tử Cấm Thành, tức là nơi mà vua ở đó. Tất cả tạo nên một Huế trầm mặc, sâu lắng, đầy chất thơ. Mời các bạn cùng mình khám phá vùng đất thơ mộng nhưng phủ đầy dấu ấn thời gian qua vlog ngày hôm nay. Hello, mình đang trên đường đi phượt từ Quảng Nam đi ra Huế mấy bạn. Hiện tại mình đang đứng ở trên đèo Hải Vân, ngay chỗ cái đoạn khúc cua này, rất là đẹp, không thua gì cái đường đèo ở đây Hà Giang. Ngay chỗ này thì cũng có vài người ta đang dừng lại để người ta chụp hình ha. Ở trên này thì có thể nhìn xuống được thấy xa xa bên kia là dưới biển nè, và phía bên biển là có thể thấy mờ mờ cái thành phố Đà Nẵng ha. Hiện tại là đây là cái giai đoạn là trước Tết các bạn, mới 10 giờ kém 20 thôi. Ngày hôm nay là ngày 25 tháng Chạp. Thì khi mình đi như thế này thì mình thấy cũng rất là nhiều người ta đi xe máy từ Đà Nẵng để đi về Huế, Quảng Trị để đi về quê ăn Tết đó các bạn. Đi trên đường này rất là vui. Các bạn hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh nhé. Hello. Anh chị là cũng về quê ăn Tết rồi? Hay đi chơi? Ok. Đây là ải Nam Quan mấy bạn, hay còn gọi là thiên hạ đệ nhất hùng quan. Thì cái ải này cách với mặt nước biển là 500 m. Địa thế rất là hiểm trở. Từ đây nhìn xuống dưới cái kia mình gọi là Vịnh Lăng Cô đó. Thì vào năm 1858 khi quân Pháp tiến đánh Đà Nẵng, thì khi ra tới đây gặp trúng cái ải này khó vượt qua ấy, nên quân Pháp phải quay đầu chiếm Nam Kỳ trước. Mình ở Đà Nẵng là cũng phải là mấy năm ấy, học đại học rồi
làm việc ở đây, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình tới cái Hải Văn Quan ấy, rất là tuyệt vời. Khi mà các bạn vô trong cái Hải Văn Quan ấy, đây là một cái nhà trưng bày theo cái lối là kiến trúc mà Việt Nam cổ, một cái nhà ba gian, cột kèo làm bằng gỗ, mái rất là thấp. Đây là một cái tư liệu lịch sử người ta dán ở trong cái nhà trưng bày mấy bạn. Ở tại đây người ta cũng nói này, vào năm 1858 khi liên quân Pháp và Tây Ban Nha tấn công Đà Nẵng nhằm mục đích đánh ra Huế, triều đình nhà Nguyễn đã quyết tâm bảo vệ cho được vị trí chiến lược quan trọng này. Vua Tự Đức đã liên tục điều thêm quân lính để trấn giữ Hải Văn Quan. Đây người ta cũng để cái tên là Hải Văn Quan, thiên hạ đệ nhất hùng quan. Thì đây là cái đường cong, cái khúc cua lúc nãy mình vừa mới đứng mình giới thiệu tới cho các bạn đây. Rất là đẹp ha, quá tuyệt vời. Cái nhà này mình thấy còn rất là mới các bạn, gỗ rồi còn tươi lắm. Thì mình có hỏi cái chú bảo vệ thì chú nói cái nhà này người ta mới phục dựng lại thôi, chứ không phải là nhà cổ ban đầu. Mình đang đứng ở trên này là cái tòa thành, cái điểm cao nhất ở trong cái Hải Văn Quan mấy bạn. Từ trên này đứng nhìn xuống nè, đây là phía Đà Nẵng nhá. Đó, nhìn đây là quân lính Pháp mà nó đi ngang qua là mình biết hết. Ồ, quá đẹp. Phía bên này thì nó hơi bị sương mù mấy bạn. Còn phía bên này là view biển nè, Vịnh Lăng Cô phía bên này. Đó. Cái Hải Văn Quan này sẽ có hai mặt nha mấy bạn. Mặt phía bên này ấy, là nhìn về hướng Đà Nẵng nè. Còn mặt về hướng bên này, hướng biển nè, Vịnh Lăng Cô đây. Thì cái này là thuộc về phía Huế. Wow, không khí rất là trong lành luôn, bầu trời trong xanh. Đây là một cái bể tắm mấy bạn. Mình sẽ vô trong này mình nghỉ ngơi một chút nhé. Bây giờ là 11 giờ kém 15 rồi. Thôi mình vô đây mình ăn trưa luôn, mình ngắm biển. Hôm nay là một trong những cái ngày cuối năm, nên biển ở đây nó hơi động một tí, sóng rất là to các bạn. Đó. Biển một bay nha, núi một bay nè, núi rất là hùng vĩ, rất là đẹp bạn. Hồi nãy mình vô mình dựng chiếc xe để mình ra đây mình chụp hình, thấy chị kia chị mời quá, nên vô đây chụp hình quay phim sơ sơ rồi, nhưng mà cũng hơi ngại nên mình gọi một trái dừa ra uống với bạn. Sau 2 tiếng đồng hồ chạy từ Vịnh Lăng Cô thì mình đã tới Huế rồi mấy bạn. Huế đây, Huế mộng Huế mơ ha. Bây giờ mình sẽ vô mình ăn trưa trước. Cũng đã 1 giờ kém 5 rồi. Phải ăn trước như gì nha. Ở Huế người ta bán cơm phần như thế này các bạn. Cho một tô cơm với lại mấy cái đĩa nhỏ nhỏ như thế này. Thì một phần như thế này là 40.000. Giá cả cũng hợp lý. Gọi một cái đĩa thịt kho. Muốn
Địa điểm đầu tiên mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan tại Huế, đó là Lăng Vua Tự Đức. Thì cái Lăng Vua nằm trên một cái con đường này người ta mới mở rộng này. Con đường rải nhựa rất là rộng ha. Và rất là nhiều xe khách và những cái chiếc xe hơi để người ta đi lại cho nó dễ. Trước khi vô Lăng Vua mình sẽ mua cái vé ở ngoài phía bên trái của cổng vào nhé. Đây là một cái vé có giá là 150.000. Đây là Lăng Vua Tự Đức, mình không biết nói gì luôn, còn một từ là quá đẹp. Đây là cái lối vào trong Lăng Vua mấy bạn. Đứng ngay chỗ này gió rất là mát ha. Wow. Quá đẹp luôn. Kiến trúc thời nhà Nguyễn này. Cái cổng bên kia là vào đây là khu điện thờ của vua chứ không phải là vào lăng mấy bạn. Lăng thì phải đi ra rồi quẹo trái lại. Thì mình có hỏi cái anh mà trông coi cái điện thờ này thì anh nói là cái này là điện chính này. Mà ngày xưa người ta thờ vua trong này nhưng mà hiện tại nó hư hại rồi. Nên người ta đang quay lại để người ta sửa chữa. Thì người ta dời cái bàn thờ của vua qua bên cái gian phía bên tay phải này đây. Đó. Bây giờ mình sẽ đi ra lại và quẹo trái nhé để tới Lăng Vua Tự Đức. Các bạn thường sẽ nghe nói nhiều về vua Gia Long hoặc là vua Minh Mạng, còn vua Tự Đức thì mình ít nghe hơn. Thì vua Tự Đức là vị vua thứ tư triều đại nhà Nguyễn. Vua đầu tiên là Gia Long, Minh Mạng, Thiệu Trị rồi tới Tự Đức. Thì vua Tự Đức là vị vua trị vì Việt Nam lâu nhất trong cái triều đại nhà Nguyễn, kéo dài tới 35 năm. Thì ông là một cái vị vua là rất là tài giỏi mấy bạn, rất là thơ phú hoặc là chữ viết rất là đẹp. Có thể là đẹp nhất trong số những cái vị vua nhà Nguyễn từ trước tới giờ. Và cái triều đại của ông là một cái triều đại rất là khó khăn khi mà chứng kiến cái sự xâm lược của đế quốc Pháp. Tức là ông trị vì từ năm 1847, bắt đầu từ thời gian đó thì quân Pháp nó tiến quân vào Việt Nam vào năm 1858, sau khi ông trị vì Việt Nam khoảng được 10 năm. Đây là cái khoảng sân phía trước Lăng Vua Tự Đức. Lăng vua này thì còn gọi là Khiêm Lăng để thể hiện là đây là một vị vua rất là khiêm tốn. Phía trước sân thì mình thấy có đặt những cái tượng của các quan văn, quan võ. Có một cặp ngựa và một cặp phôi. Bây giờ mình sẽ đi vào trong.
Cái bia ở đây gọi là Khiêm Cung Ký các bạn. Mình sẽ không đứng sát vô trong này quá để cho mọi người còn chụp hình. Mình đứng lâu quá thì nó chắn tầm nhìn của mọi người ha. Thì cái Khiêm Cung Ký này là do nhà vua viết, mình nghĩ là thế. Thì nó nói về cái suy nghĩ và cái tâm tư của nhà vua Tự Đức. Thì ông là nhận thấy cái sự yếu kém của cái đất nước ta thời lúc bấy giờ. Thì ở ngoài thì rất là hào nhoáng, nhưng mà bên trong thì quân đội nó rất là yếu. Nên khi mà Pháp xâm chiếm nước ta thì hầu như là quân đội mình là không đỡ nổi luôn. Đây là Khiêm Lăng của vua Tự Đức đó các bạn. Thì ngay chỗ cái lối vào phía bên trong lăng ấy, thì sẽ có một cái tường trắng ở chỗ này. Thì mình quay cái tay nào mình không biết tay nó tiếng Việt mình gọi là cái gì, nhưng mà sẽ trắng để mình không đi vào trực tiếp như thế này nhé, không đi vào, mình sẽ đi vào qua phía bên cạnh này đó. Đây là ngôi mộ của vua Tự Đức đó mấy bạn. Đúng như cái tên gọi là Khiêm Lăng, nên nhà vua làm một cái mộ rất là đơn giản, không có cầu kỳ trang trí quá nhiều là hoa văn ha. Đây là cái khu vực nơi có đàn tế Nam Giao mấy bạn. Một cái chỗ mà giống như một công viên á. Xung quanh hai bên là cây cối, những cây thông này. Ồ, rất là đẹp mấy bạn. Đây là phía cổng vào. Ở kia là cái đường chính mà người ta đang kiểu như bày bán hoa mai, hoa đào để người ta trưng Tết đó. Mình sẽ đi vào bên trong nhé. Nhiều bạn đi du lịch tới Huế mà không để ý về lịch sử sẽ không biết cái địa điểm này. Thì vé vào cái điểm tham quan này là 50.000 mấy bạn. Hình như là chỉ có một mình vô đây tham quan thôi, còn lại không có ai hết, vắng tanh. Đó. Phía trước cái đàn tế thì người ta có đặt một cái bàn thờ. Còn đây là lối đi lên cái đàn tế Nam Giao, nhưng mà người ta giăng dây rồi, người ta không cho vào tham quan mấy bạn. Đây mình chỉ đi vòng xung quanh đây thôi.
Các bạn xem tới đây có thấy Huế đẹp không? Nếu các bạn thấy đẹp thì hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh nhé. Theo mình cảm nhận thì Huế là một cái nơi hòa trộn giữa cái khí hậu mát mẻ, tự nhiên của Đà Lạt và một cái nét đẹp cổ kính của Hà Nội các bạn. Không có cái nơi nào ở trên Việt Nam mà có một cái nét đẹp mà vừa là hồi cổ và vừa là tự nhiên giống như Huế này đâu. Rất là khó tìm. Thì Nam có nghĩa là hướng Nam, còn Giao tức là lễ tế trời mấy bạn. Tức là lễ tế Nam Giao, tức là một cái buổi lễ tế trời đất ở tại khu vực phía Nam của kinh thành Huế. Đây là một cái buổi lễ rất là quan trọng, có thể nói là quan trọng bậc nhất của thời nhà Nguyễn. Cái buổi lễ này là do nhà vua chủ trì, nhà vua làm chủ tế. Thì nếu mình nhớ không nhầm thì trong cái quyển mà Nam Phong Tập Chí của cụ Phạm Quỳnh ấy, cụ viết về cái 10 ngày ở Huế, thì cụ từ Hà Nội cụ ra Huế chủ yếu là để xem cái buổi tế lễ này mấy bạn. Cái buổi này sẽ tế bắt đầu từ 2 giờ sáng tới 5 giờ sáng đó, nên lúc đó cụ Phạm Quỳnh muốn đi xem đó là phải dậy từ cái lúc nửa đêm, có thể là đêm đó không ngủ luôn, để sáng dậy sớm để có thể đi coi được cho kịp, không có bị bỏ lỡ bất kỳ một cái khoảnh khắc nào. Tại vì lúc đó là cụ làm nhà báo nên cụ muốn đi xem để cụ về cụ viết lại. Thì cái buổi lễ này nó sẽ bị gián đoạn từ cái năm 1945, sau khi vua Bảo Đại tự phế truất mình. Thì cái buổi lễ này nó dừng hẳn mãi tới năm 2002 thì nhà nước mình mới phục dựng lại cái buổi tế này. Thì cái buổi tế này theo cái quyển Nam Phong Tạp Chí thì cụ Phạm Quỳnh nói là ngày 12 tháng Giêng. Nhưng mà lúc nãy khi mình hỏi cái bác mà bán vé thì bác nói là sau rằm tháng Giêng mới người ta mới làm lễ này. Đây là một cái nơi rất là đặc biệt với bạn. Chắc có lẽ cũng ít người tới đây để quay vlog lắm. Cái chỗ này là cái nhà ngày xưa và cái mộ phần của một chí sĩ yêu nước, đó là cụ Phan Bội Châu. Ngay chỗ lối vào thì người ta có cái bảng tóm tắt về cái di tích này nè. Ở trên cái bảng này thì người ta có ghi luôn năm tháng này, thì mình đọc luôn khỏi cần phải nhớ ha. Thì cụ Phan Bội Châu sinh năm 1867, mất năm 1940, là nhà yêu nước và là nhà văn hóa. Thì tháng 6 năm 1925 thì cụ Phan Bội Châu bị quân Pháp bắt áp giải từ Trung Quốc về Thừa Thiên Huế. Thì những cái người dân ở nơi đây vì cảm mến cụ thì mới chung tiền lại xây một cái nhà nho nhỏ cho cụ ở ha. Thì mọi người đặt cho cụ biệt danh là ông già Bến Ngự. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vô xem bên trong của nhà cụ nhé. Đây là nhà trưng bày cuộc đời và sự nghiệp Phan Bội Châu, nhưng mà người ta khóa cửa lại rồi mấy bạn. Cái khu bên này là cái khu nhà ở của cụ Phan Bội Châu này. Cái nhà ngày xưa đây, người ta lợp bằng mái tranh ha. Cái vách này là vách tre mấy bạn. Đây này. Thông báo ngôi nhà ở của cụ Phan Bội Châu tạm thời đóng cửa để bảo quản định kỳ. Thì trước đây mình đã tới cái ngôi nhà này, mình tham quan bên trong rồi mấy bạn. Nói chung là cái bên trong nó đơn sơ lắm, mà cái phòng ngủ của cụ á chỉ có một cái rương gỗ và một cái giường thôi, không có cái đồ vật dụng gì mà giá trị hết. Trong cái khu vực này thì có rất là nhiều mộ phần, nhưng mà cái mộ lớn nhất ấy là mộ cụ Phan Bội Châu mấy bạn. Thì người ta để là do ông Cát, tức là cháu của cụ ấy, là sửa sang lại đó. Thì bên cạnh là mộ phần của con cụ tên là Phan Nghi Đệ. Thì cụ Phan Bội Châu là người Nghệ An, thì cụ cưới bà vợ đầu tiên thì không sinh được con, thì bà vợ đó mới lấy thêm một cái bà vợ bé cho cụ, thì đẻ ra một người con tên là Phan Nghi Hinh. Thì sau này vài năm sau thì bà vợ lớn lại có thai, thì đặt tên con là Phan Nghi Đệ, tức là cái cụ ông đây nằm bên này. Thì rất là trớ trêu ha. Thì con của vợ lớn thì tên là Đệ, mà con của bà vợ bé thì tên là Huynh. Thì nói chung là bà vợ của cụ phụ nữ ngày xưa á, người ta hy sinh rất là nhiều mấy bạn. Khi mà cụ Phan Bội Châu bị Pháp áp giải từ Trung Quốc về Huế thì có đi ngang qua Nghệ An,
ngang qua cái nhà cụ thì bà vợ mới chạy ra mới nói của cụ một câu á là thầy lo việc nước tôi không dám khóc. Các bạn nào mà muốn tìm hiểu kỹ hơn về cuộc đời của Phan Bội Châu thì có thể tìm đọc qua quyển là Phan Bội Châu Niên Biểu. Đó là một cái quyển kiểu như hồi ký của cụ vậy. Thì ngay tại đây, phía đối diện với mộ phần của cụ thì có mộ của 2 con chó mấy bạn. Thì lúc cuối đời của cụ ấy, thì cụ có căn dặn rằng thì khi cụ chết thì hãy chôn con chó bên cạnh cái mộ của cụ. Tại vì con chó thì nó trung thành, còn con người có thể là bán đứng mình nên cụ không có thích. Đây là đồi vọng cảnh. Vọng có nghĩa là nhìn xa xăm, cảnh ở đây là cảnh sắc. Nên ngồi ở đây thì mình nhìn cảnh sắc phía xa xăm kia rất là đẹp. Nơi đây thì có phong thủy gọi là núi ôm nước tụ, được các vua nhà Nguyễn chọn làm nơi gọi là ngắm cảnh. Đây là cơm hến mấy bạn. Thì quán này chuyên về hến. Thì mình ăn cái gì đó thì mấy chị này sẽ làm cho mình ha. Có bún hến nè, có cháo hến, mì hến, cơm hến nữa. Thì chị hỏi là có ăn cay được không? Nếu ăn cay được thì chị bỏ ớt. Tại vì người Huế người ta ăn cay rất là đậm đó. Trong này người ta có sồi bào này, có một ít rau thơm ha. Có mấy cái này là kiểu như tốt mỡ chiên với lại hến nữa thì chắc chắn là phải có rồi. Ngon mấy bạn. Cho bát canh. Cảm ơn chị. Mình trộn vô nó ăn. Dạ, trộn vô. Em trộn vô nó như vậy nó ăn. Dạ, ok. Em trộn đấy. À, ok, dạ, dạ. Chị kia chị nhắc mà. Ăn cái này là phải trộn. Đó. Mình ăn sai bài nha. Đó, trộn rồi ha. Ăn lại nè. Dạ có. Rồi nhìn hai anh ơi. Cho tôi một muỗng rau, còn mình dạ con xoay cũng dạ. Trộn hơn ăn ngon hơn mấy bạn. Mình có gọi thêm một cái đĩa bánh bột lọc nữa các bạn. Huế là nổi tiếng với bánh bột lọc ấy. Rồi, bánh bột lọc nè. Đó, ngon không? Mỗi cái bánh thì là 5.000. Mình gọi 5 cái luôn, 5 cái 25.000 nha. Rồi, có chén nước mắm này. Đó. Ngon mấy bạn. Bánh bột lọc nóng.
cái gì chứ bánh bạc ngọt ở đâu, nhưng mà bánh ở Huế là ngon nhất, chắc chắn luôn. Sau khi ăn hết một tô cơm hến thì mình gọi tiếp một cái tô bún hến các bạn. Đó, mình ăn cho nó đã. Nói chung là mỗi tô như thế này có 18.000 chứ mấy, rất là rẻ. Đó, trộn này nha. Đó, trộn này nha. Cái topping thì nó cũng giống như cơm hến vậy, nhưng mà thay cơm bằng bún thôi. Quá đã. Một tô như thế này nó cũng không nhiều lắm đâu, nên một người ăn 2-3 tô vẫn được. Cái cầu này thì bắc ngang qua dòng sông Hương nhé. Thì vào năm 1968, tức là Tết Mậu Thân đó, thì cây cầu này đã bị gãy. Nên cái ông nhạc sĩ có tên là Trầm Tử Thiên, ông mới sáng tác ra ca khúc là Chuyện một cây cầu đã gãy. Tối nay mình đi dạo trên bờ sông này thì gió nó mát bạn, thì cũng không lạnh lắm, nhưng mà mình sợ là lát nữa về nó sẽ lạnh, nên mình vẫn mặc luôn cái áo khoác này nó cho nó kín đáo. Lát nữa có lạnh thì cũng còn có áo mặc ha. Đây sát bờ sông có một cái bãi cỏ rất là xanh ha. Chỗ này là một cái vườn hoa mấy bạn. Còn trên này kiểu như là công viên ấy. Đó. Có những cái dịch vụ cho thuê xe điện, trượt patin. Rất là nhiều bạn thanh thiếu niên tới đây để chơi đùa vào buổi tối các bạn. Các bạn đã đi chơi ở tại Huế với mình từ sáng cho tới tối. Nếu các bạn có cảm nhận gì thì hãy để lại dưới phần comment. Còn riêng mình thì mình thấy Huế rất là nhẹ nhàng và dễ thương. Đêm đã dần khuya và trời càng ngày càng lạnh. Chúc mọi người ngủ ngon. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Đừng quên bấm like và ấn nút đăng ký kênh nhé.
Tiếng Chuông Thiên Mụ, Canh Gà Thọ Sương, đó là hai cái biểu tượng của Huế. Thì đây là chùa Thiên Mụ và phía bên kia bờ sông Hương, bên kia các bạn, bên kia là cái làng Thọ Sương đó. Thì do sáng nay mình đi sớm, rất là sớm ha, mới 7 giờ 23 phút nên hiện tại là chưa có cái du khách nào tham quan, chỉ có mỗi một mình thôi. Ở trong này có mấy chú tiểu đang sơn phết lại chuẩn bị ăn Tết đó mấy bạn. Cái tháp này là tháp Phước Duyên, người ta rào lại và người ta cái vẻ khép cửa không muốn cho mình vào nữa. Thì trong này người ta nói là được xây dựng năm 1845 dưới thời hoàng đế Thiệu Trị, tức là cái đời vua trước của hoàng đế Tự Đức các bạn. Đây là cái lối vào chùa Thiên Mụ các bạn. Thì trước ngay chỗ cổng vào thì mình sẽ có 4 cái ông hộ pháp đây. Đó, ma gia tứ tướng đó. Sau khi chứng kiến Trịnh Kiểm sát hại anh trai của mình thì Nguyễn Hoàng tìm gặp cụ Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Cụ mới cho một cái câu thơ: Hoành Sơn nhắc đái, vạn đại dung thân. Hoành Sơn tức là đèo ngang ở tại Hà Tĩnh đó mấy bạn. Thì Nguyễn Hoàng mới tìm gặp chị dâu của mình, nhờ chị nói chuyện với anh rể là Trịnh Kiểm cho mình vào trấn giữ vùng đất Thuận Hóa, tức là vùng Bình Trị Thiên giống như bây giờ. Và vào năm 1601 thì chúa Nguyễn Hoàng bắt đầu cho xây dựng chùa Thiên Mụ giống như bây giờ. Đây, ngôi chùa này là ngôi chùa là cổ nhất và có thể nói là nhiều ý nghĩa nhất ở tại Huế.
Đây là một cái quán bún bò Huế có tên là quán Sen. Thì mình cũng không biết là ăn cái quán nào hết, nên tra trên Google Maps thì thấy quán này khá là nổi tiếng và nhiều cái khách du lịch tới đây để người ta ăn. Đa số là người nước ngoài nên giá nó cũng hơi đắt hơn một tí. Thì nếu có dịp nào tới Huế thì các bạn có thể tìm ăn những cái quán local do những cái bạn người địa phương giới thiệu thì nó sẽ có giá phải chăng hơn. Thì chờ một lúc nữa thì đồ ăn ra thì mình sẽ review tới cho mọi người nhé. Sáng nay thì mình có một cái người bạn là assistant, bạn Phú. Đó, Phú thì rất là trẻ nên mình đặt tên là Phú Dân. Thì Phú là sẽ làm cameraman cho mình bắt đầu từ sáng nay, bắt đầu từ cái buổi ăn uống bò Huế này. Đây là cái tô bún bò Huế, cái tô này là tô đặc biệt các bạn. Còn bạn Phú thì gọi một bát bò bắp, thì mình coi thử đặc biệt thử nó có ngon không, tại vì tô này nói là ngon nhất ở trong tiệm. Thì cái bún bò Huế này là ngày xưa là một cái món ăn là do tầng lớp lao động đó. Và sau này người ta thêm những cái topping thịt bò đồ này kia thì nó thành là đặc sản của quốc gia các bạn. Thì thường là cái bún bò Huế nó có sợi to, thì bún ở đây mình thấy là sợi nhỏ. Thì mình thì cũng quen ăn sợi nhỏ rồi nên mình cũng không thấy làm phiền, nó giống nhau hết. Trong này thì có cái này là huyết vịt nè, có chả, có thịt bò ha. Ok, cho thêm tí ớt vô. Cái bún bò Huế thì cái mùi vị nó sẽ rất là thơm và do mùi xả, và nó có thêm cái mắm rút mấy bạn. Nếu mà không có mắm rút bỏ vô thì sẽ không có ra món bún bò Huế. Ok, mình thử cái nào. Quá ngon ha. Đó, có miếng xương nè. Ta có vỏ rác mình bỏ vào đây. Đó, ăn miếng bò. Ok, khá là ngon, mình bỏ vô rau sống. Wow. Đây là cái con đường sát với cái Hoàng thành Huế đây mấy bạn. Cái này gọi là Đại Nội, thì Đại Nội sẽ gồm hai khu. Khu phía ngoài này ấy thì gọi là Hoàng thành, còn phía trong ấy là gọi là Tử Cấm Thành, tức là nơi mà vua ở đó. Đó. Riêng cái cây này ấy, thì cái hàng cây này các bạn thấy rất là đẹp. Nó xà xuống như một cái đường hầm ấy. Thì ở bên Thái Lan mình đã đi cái tỉnh là Chiang Mai, thì nó có cái khu vực là huyện Khun Ngoan á, nó cũng có cây vồn như thế này, những cây hoa đào, nhưng mà nó không đẹp như thế này. Cây này nó cao, nó xanh. Cây này hình như cây phượng á, đẹp quá. Bây giờ là 10 giờ 35 phút. Trời bên ngoài thì có vẻ hơi nắng, nhưng mà bên trong này thì rất là mát, có gió thổi nữa.
bóng cây là xanh kín ha. Hôm nay là ngày 26 Tết, nhưng mà lại cũng không có quá đông người đó mấy bạn. Đó. Đa số là các gia đình người Huế hoặc là những cái người mà Quảng Nam, Đà Nẵng, người ta ở gần đây, người ta đến đây để người ta đi dạo chụp hình. Bên này là kỳ đài mấy bạn. Thì kỳ đài này các bạn có thể thấy ở ngoài Hà Nội cũng có một cái như thế này, nhưng mà mình thấy là kỳ đài ở Huế thì nó to hơn ở Hà Nội. Và phía bên này thì là Đại Nội nè, kỳ đài một bên, Đại Nội một bên. Đó. Con đường rập bóng cây nha. Ok. Hiện tại là các bạn sẽ mua vé ở đây nhé. Một vé ở đây là 200.000 cho một người lớn. Bây giờ hiện tại hình như có lẽ là người ta đang dựng sân khấu để chuẩn bị đón đêm giao thừa mấy bạn. Chứ bình thường thì sân khấu như này sẽ không có đâu. Bây giờ mình sẽ tiến vào cái cổng này gọi là cổng Ngọ Môn. Thì vào cái buổi sáng sớm ấy, còn có nhiều nghi thức gọi là mở cổng thành nữa. Người ta mặc áo quan lính rồi người ta diễn lại những cái cảnh ngày xưa ấy. Những cái người mà trong kinh thành này là hàng sáng người ta sẽ mở cửa ra để người ta đi tuần hành. Cái này là điện Thái Hòa đúng không Phú? Đội đao. Hả? Nói chung là cái này, cái điện to nhất là cái điện Thái Hòa, vừa mới vô Là cái điện này nè đúng không? Cái này là điện Thái Hòa đây mấy bạn. Cái chỗ này là chỗ mà nhà vua và các quan lại sẽ họp hàng sáng. Có nhiều vị vua là 6 giờ sáng đã thiết triều rồi, nên mấy cái ông mà quan sống gần đây phải dậy từ lúc 3-4 giờ sáng để vô là 5 giờ là có mặt ở tại đây. Thì 6 giờ vua lên chầu là mình có mặt, quan văn một bên và quan võ một bên. Bây giờ mình sẽ vô bên trong nhé.
điện Thái Hòa này thì người ta mới vừa tu sửa xong đấy các bạn. Chứ năm ngoái thì nếu mà các bạn nào mà đi ấy, thì người ta sẽ quay bạc vô, mình chỉ đi xung quanh thôi, còn ở giữa này thì mình không được vô bên trong. Thì cái kiến trúc của điện Thái Hòa này cũng rất là đặc thù theo kiến trúc của triều Nguyễn. Những cái đền đài và lăng tẩm của các vị vua ấy, thì cái ngói phía trên này thì là ngói âm dương, tức là cái âm và khớp dương, gọi là khớp dương như thế này, gọi là âm dương đó. Và cái ngói mà nó có bóng như này để nước mưa nó trơn tục thì gọi là ngói lưu ly. Mình mới vừa tham quan trong cái điện Thái Hòa mấy bạn, thì vô trong này người ta không có cho mình quay phim chụp hình nên mình không quay được nhiều và phải tháo mũ ra. Thì các bạn nhìn phía bên ngoài này, cái này là cái phía sau của điện Thái Hòa, đúng là cung vàng điện ngọc, bên trong rất là đẹp các bạn. Người ta hay làm mấy cái gọi này sơn son tức là màu đỏ, còn thép vàng đấy là cái màu vàng này, người ta mở vàng nhá. Cái hoàng cung hay còn gọi là đại nội này ấy, nhìn bên ngoài thì nó rất là rộng mấy bạn, nhưng mà vô tham quan thì chỉ có một cái điện chính là điện Thái Hòa thôi, còn xung quanh là những cái dãy công trình phụ. Thì cái đại nội này được bắt đầu xây dựng vào năm 1804 sau khi vua Gia Long đánh bại nhà Tây Sơn và lên ngôi vào năm 1802. Thì về cơ bản nó được hoàn thiện vào cái thời vua Minh Mạng. Trong cái quyển là 10 ngày ở tại Huế của cụ Phạm Quỳnh ấy, thì ngày xưa cụ Phạm Quỳnh muốn mà tới cái đại nội như thế này mà muốn vào trong Tử Cấm Thành là không được vào mấy bạn. Muốn vào phải xin giấy của bộ lễ và phải có người dẫn vào, nhưng mà rất là khó khăn. Nhưng mà ngày hôm nay thì cái khu này trở thành một cái khu di tích lịch sử nên chúng ta có thể dễ dàng vào tham quan được bằng việc mua vé. Với mẫu giá vé chỉ có 200.000 đồng thôi. Nhưng mà theo mình thấy là với 200.000 thì rất là xứng đáng để mình bỏ tiền ra mình tham quan. Trong cái nhà này là cái khu vực để mình có thể chụp hình, chụp ảnh lưu niệm mấy bạn. Người ta có hay sắp xếp những cái đồ đạc ngày xưa, giống như các cái bàn này. Đây là cái bàn làm việc của các vua ngày xưa đó. Hoặc là đây, cái này, phía bên này là long sàng đó mấy bạn. Đó. Ok, vừa rồi là toàn bộ một chuyến tham quan 2 ngày 1 đêm ở tại Huế. Thì mình có một số nhận xét như sau. Huế thì rất là đẹp, thời tiết đợt này mình đi rất là tuyệt vời các bạn. Giá cả cũng rất là phải chăng và đồ ăn thì rất là ngon. Các bạn xem tới đây hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo. Bye bye.